Bạn có tin rằng toàn bộ nhân loại ngày nay đều bắt nguồn từ một bộ xương duy nhất mang tên Lucy? Hãy tưởng tượng một thế giới nơi ranh giới giữa người và vượn chỉ là một sợi chỉ mong manh. This early hominin, Australopithecus afarensis, demonstrates a crucial adaptation. Thick layers of volcanic ash quickly bury the remains of this Bí mật kinh hoàng nào đã bị chôn vùi dưới lớp tro bụi Đông Phi suốt hơn 3 triệu năm qua? Chúng ta đang ngược dòng thời gian về kỷ Pliocene khoảng 3,9 đến 2,9 triệu năm trước. Đây là thời kỳ trái đất trải qua những biến động dữ dội về khí hậu và địa chất. Tại vùng trũng Afar thuộc Ethiopia ngày nay, một thung lũng rạn nứt khổng lồ đang hình thành. Chính tại nơi hoang dã này, loài Australopithecus afarensis đã khắc tên mình vào lịch sử tiến hóa. Họ không hoàn toàn là khỉ, nhưng cũng chưa phải là con người hiện đại như chúng ta. Nguồn gốc của họ vẫn là một dấu hỏi lớn thách thức các nhà cổ nhân học. The fire provided not only warmth, but a can. Phải chăng họ tiến hóa từ một loài vượn cổ đại sống hoàn toàn trên cây? Hay họ là một nhánh tiến hóa độc lập, sinh ra để chinh phục mặt đất? Các bằng chứng địa chất cho thấy môi trường sống của họ là một thảm thực vật hỗn hợp. Đó là sự đan xen giữa những cánh rừng thưa, bụi rậm và thảo nguyên bao la. Sự thay đổi môi trường này đã ép buộc một loài sinh vật phải thay đổi để sinh tồn. Hãy nhìn vào cấu trúc xương đùi và vùng chậu phục dựng của hóa thạch Lucy. Điểm kỳ diệu nhất chính là họ đã có khả năng đi thẳng bằng hai chân. Observe the unique stride of Australopithecus, a critical adaptation to the changing climate. Việc đứng thẳng giúp họ phóng tầm mắt ra xa, vượt qua những tràng cỏ cao của châu Phi. Đi bằng hai chân cũng giúp giải phóng đôi tay khỏi nhiệm vụ di chuyển thông thường. Theo bạn, khi đôi tay được tự do, tổ tiên chúng ta đã làm gì đầu tiên? Hãy bình luận bên dưới nhé!
Dù đi thẳng dưới đất, nhưng đôi tay dài và những ngón tay cong chứng minh họ vẫn leo trèo rất giỏi. Built for both the ground and the trees, the Afarensis rapidly hoists its body up the thick trunk, showcasing its powerful climbing adaptations. Cấu trúc này giúp họ dễ dàng trốn lên cây khi đêm xuống để tránh thú dữ. Hãy phân tích đến hộp sọ, một minh chứng cho giai đoạn tiến hóa sơ khai. Dung tích não của họ chỉ khoảng 380 đến 430 cm khối, tương đương một con tinh tinh. Một bộ não nhỏ như vậy thì liệu họ có thể có những suy nghĩ phức tạp hay chưa? Gương mặt của Australopithecus afarensis vẫn mang đậm nét vượn với hàm răng nhô ra phía trước. Tuy nhiên, răng nanh của họ đã nhỏ đi rất nhiều so với các loài linh trưởng khác. Sự suy giảm kích thước răng nanh mở ra một giả thuyết chấn động về tập tính xã hội. Phải chăng đàn ông của loài này đã bớt hung hãn và không còn chiến đấu giành bạn tình bằng răng? Quá trình sinh trưởng và phát triển của loài này diễn ra nhanh hơn con người hiện đại. Các nghiên cứu trên răng cho thấy những đứa trẻ lớn lên và trưởng thành ở độ tuổi rất sớm. Một đứa trẻ Australopithecus afarensis có thể tự lập chỉ sau vài năm ngắn ngủi. Tuổi thọ trung bình của họ được dự đoán là khá thấp do môi trường sống khắc nghiệt. Liệu một cá thể có thể sống sót qua tuổi 30 giữa bầy sư tử răng kiếm cổ đại? Sự khác biệt về kích thước giữa con đực và con cái trong loài là cực kỳ lớn. Con đực có thể cao tới 1m5, trong khi con cái như Lucy chỉ cao khoảng 1m1. Sự chênh lệch vóc dáng này gợi ý về một cấu trúc xã hội đa thê đầy phức tạp. Một con đực đầu đàn to lớn sẽ thống trị và bảo vệ một hậu cung gồm nhiều con cái. Bạn nghĩ sao về mô hình xã hội này của tổ tiên chúng ta?
hãy nói về kỹ năng sinh tồn, thứ đã giúp họ duy trì nòi giống suốt gần 1 triệu năm. Chế độ ăn của Australopithecus afarensis là một chủ đề gây tranh cãi nảy lửa. Men răng dày cho thấy họ có thể nhai được các loại thức ăn cứng và dai. Thức ăn chủ yếu là thực vật, trái cây, các loại hạt và củ rễ dưới lòng đất. Nhưng liệu họ có ăn thịt để bổ sung protein cho cơ thể hay không? Một vài vết cắt trên xương động vật cùng thời kỳ đã dấy lên nghi vấn lớn. Phải chăng họ đã biết dùng những hòn đá sắc nhọn tự nhiên để lọc thịt từ xác thối? Nếu điều này là đúng, họ đã biết sử dụng công cụ trước cả chi người Homo. Tuy nhiên, họ chưa biết cách chế tạo công cụ một cách chủ động và có hệ thống. Cuộc sống của họ là một chuỗi ngày di cư liên tục để tìm kiếm nguồn nước và thức ăn. Dấu chân Litoli ở Tanzania là một trong những phát hiện khảo cổ lãng mạn nhất. Lớp tro núi lửa hóa thạch đã lưu giữ dấu chân của hai cá thể đi bên cạnh nhau. Dấu chân cho thấy một dáng đi thẳng, nhịp nhàng và tràn đầy sự sống. Bạn có tò mò họ đã trò chuyện với nhau bằng cách nào khi đi trên lớp tro bụi đó? Chắc chắn họ chưa có ngôn ngữ phức tạp mà chỉ giao tiếp bằng âm thanh và cử chỉ. Tiếng hú vang vọng khắp thảo nguyên để cảnh báo đồng loại khi có biến cố. Kẻ thù lớn nhất của họ là những loài thú săn mồi hung dữ của kỳ Pliocene. Những con mèo răng kiếm, linh cẩu cổ đại hay loài đại bàng khổng lồ luôn rình rập. Các nhà khoa học tìm thấy những vết dạn trên xương của Lucy giống như một cú ngã từ trên cao.
Liệu Lucy đã chết vì ngã cây khi cố chạy trốn một con báo cổ đại? Look at the extent of the trauma here. Yes, Cái the chết của crushing is Lucy severe, vẫn là một vụ especially án on the mạng left tiền side. sử chưa có lời giải đáp cuối cùng. Rồi chuyện gì đã xảy ra khiến loài sinh vật kiên cường này hoàn toàn biến mất? Khoảng gần 3 triệu năm trước, khí hậu Đông Phi trở nên khô hạn một cách nghiêm trọng. Những cánh rừng thưa biến mất hoàn toàn, nhường chỗ cho sa mạc và trảng cỏ cháy. Australopithecus afarensis đối mặt với cuộc khủng hoảng sinh thái lớn nhất lịch sử. Cơ thể tiến hóa lấp lửng giữa leo trèo và đi bộ đã không còn phù hợp. Họ đứng trước hai lựa chọn: thay đổi hoàn toàn hoặc chấp nhận tuyệt chủng. Và từ đống tro tàn của sự biến đổi khí hậu đó, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Một nhánh của họ đã tiến hóa thành Homo habilis, những người khéo léo đầu tiên. Một nhánh khác lại chọn con đường tiến hóa thành các loài vượn người có hàm răng thô bạo. Nhánh chọn lối sống cũ đã biến mất mãi mãi trong dòng chảy thời gian. Nhưng dòng máu và mã di truyền của họ vẫn tiếp tục chảy trong huyết quản của chúng ta. Australopithecus afarensis chính là chiếc cầu nối vĩ đại giữa thế giới, động vật và loài người. Không có những bước đi chập chững của họ, sẽ không có nền văn minh ngày hôm nay. Nghiên cứu về Lucy là nghiên cứu về bản ngã và nguồn gốc sâu xa của chính bạn. Liệu còn có một bộ xương nào hoàn thiện hơn Lucy đang nằm sâu dưới lòng đất châu Phi? Câu trả lời xin nhường lại cho dòng chảy của lịch sử và sự khám phá của tương lai.